Xin chào, chào mừng các bạn lại đến với một video nữa của Leo Bio. Và video này chúng ta chỉ nói về farm thôi. Farm và chỉ có farm thôi nhé. Làm thế nào để farm cho hiệu quả nhất. Hiện tại với CP là hơn 3.200, Leo đang farm rất là thoải mái ở Abandoned Iron Mine. Và chúng ta sẽ cùng xem là một vòng farm của Leo nó sẽ như thế nào nhé. Leo luôn luôn nhận và cố gắng hoàn thành các nhiệm vụ tuần hoàn ở những cái bãi trend để có thêm các phần thưởng là Blackstone và đặc biệt là Contribution. Và đầu tiên chúng ta sẽ hoàn thành một nhiệm vụ tuần hoàn. Không quên nhận lại nó một lần nữa. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở về nhé. Việc đầu tiên sau khi quay trở về, Leo muốn kiểm tra xem là mình có thứ gì có thể bỏ vào collection không. Bởi vì nếu như mà chúng ta lỡ bán đi hoặc lỡ cho Black Spirit nút rồi thì sẽ rất là phí đó. Sau khi kiểm tra rồi thì Leo sẽ đi bán hết những cái trân loot hay còn gọi là rác. Sau đó Leo sẽ đi mua những cuốn skill book. Cách một khoảng thời gian khoảng 1 tiếng thì NPC bán skill book, bán quà và bán crystal sẽ refresh cái shop của mình một lần. Các bạn có thể chủ động refresh bằng stamina, bằng thể lực cũng được. Và đôi khi các bạn có thể thấy những viên crystal hoặc những cuốn skill book rất tốt ở trong này đó. Rồi sau khi mua skill book thì chúng ta đi mua crystal nào. Thật không may mắn, lần này là 5 viên trắng. Tiếp sau đó là Leo sẽ thực hiện các hành động liên quan đến Black Spirit. Đầu tiên là Dark Energy hay còn gọi là nuốt đồ. Leo sẽ cho nuốt sạch hết những cái thứ mình tìm được, trang bị và cả trang sức nữa. Tiếp đó mình sẽ đi fuse, nâng cấp một ít crystal lên. Khi đi farm thì mình sẽ không lượm được crystal, đó là điều chắc chắn. Nhưng mà cái việc fuse crystal này để chúng ta giải quyết cái đống crystal mà chúng ta vừa mua ở shop xong. Và sau khi fuse crystal thì sẵn chúng ta fuse luôn lightstone nào. Khi đi farm thì chúng ta sẽ nhặt được rất nhiều lightstone, đa số là magic, xanh lá cây, và chúng ta sẽ cố gắng fuse nó lên tím. Sau khi đã xong các hành động liên quan đến Black Spirit thì đương nhiên là học sách rồi. Những cuốn sách này sẽ chiếm rất nhiều chỗ trong hành trang của các bạn, cho nên nếu như mỗi lần quay về các bạn không học sách thì các bạn sẽ mang một hành trang rất nặng nề và đầy ụ đi ra bãi trang tiếp. Chúng ta có rất nhiều skill, kể cả chủ động và bị động. Mỗi một skill lại có tới nhiều cuốn sách trắng, xanh lam, xanh lục và tím. Sau đó thì chúng ta sẽ nuôi pet, đảm bảo rằng tất cả đều được full độ no trước khi chúng ta quay trở lại bãi trend. Rồi, và bây giờ thì còn gì để phải suy nghĩ nữa đâu, chúng ta quay trở lại bãi trend nào. Đến lúc này thì chắc là các bạn tự hỏi, một cái việc quá bình thường như vậy, Leo có gì để mà chia sẻ chứ? Thực sự Leo cũng cảm thấy đó là việc rất bình thường. Nhưng nếu như Leo nói rằng sự việc sẽ không còn bình thường nữa nếu như các bạn để ý rằng từ nãy đến giờ con chuột của Leo không hề di chuyển. Xin lỗi các bạn, thực sự Leo đang che giấu với các bạn một bí mật. Đây Leo sẽ dần dần hé lộ nó ra. Thực sự là như vậy. Leo đang sử dụng macro hay còn gọi là những cái tập hợp lệnh để giúp mình thoải mái hơn trong việc đi farm. Và cái macro này là xuất phát từ emulator, từ giả lập của các bạn, hoàn toàn không phải là một phần mềm thứ ba. Cho nên đối với Leo, nó là một biện pháp farm rất là an toàn và cũng rất là hữu hiệu nữa. Được rồi, chúng ta sẽ nói nhiều hơn ở phần tiếp theo. Nhưng mà ngay bây giờ chúng ta hãy quay trở về 1 tiếng trước để xem Leo đã làm gì với macro nhé.
Việc sử dụng macro có lẽ là các bạn đã quen khi mà mình chơi những cái game khác, thì ở Black Desert Mobile cũng vậy thôi. Các bạn sẽ ghi lại tất cả những hành động của mình và những cái tập lệnh sẽ được thực hiện lại đúng như những gì mà các bạn đã ghi lại. Vậy thì chúng ta sẽ làm hết tất cả những gì mà các bạn đã thấy từ nãy đến giờ nhé. Rồi, đầu tiên chúng ta ghi lại hành động là đang hoàn thành và nhận lại một nhiệm vụ tuần hoàn. Đây hoàn toàn là những thao tác của Leo ha các bạn, và Leo đang ghi lại nó, nên các bạn thấy là con chuột của Leo nó đang di chuyển kìa. Rồi, bây giờ chúng ta quay trở về. Sau khi xuất hiện lại ở map thì Leo để trừ hao ra một khoảng từ 3 đến 5 giây. Đây gọi là thời gian buffer. Khoảng thời gian này đối với Leo nó là bắt buộc, bởi vì nếu như các bạn không sử dụng khoảng thời gian buffer này thì rất có thể là cái macro nó sẽ thực hiện những hành động tiếp theo trong khi mà những hành động trước chưa được hoàn thành. Đầu tiên là Leo sẽ vào collection, bấm auto register để xem rằng có cái món nào được thêm vào collection hay không. Và Leo cũng để buffer khoảng thời gian ra khoảng từ 5 đến 10 giây để nếu như có thứ nào được đưa vào collection thì chúng ta vẫn có đủ thời gian để chờ những cái animation của nó được thực hiện. Đi ra ngoài và chúng ta sẽ đi đến NPC bán máu để bán những cái trân loot, bán những cái rác trước. Chỗ này Leo muốn dừng lại để lưu ý với các bạn một điều. Khi các bạn nói chuyện với NPC, các bạn thấy là ở trên đầu NPC có một cái icon, nhưng ở cái cần điều khiển ở góc dưới bên tay phải của các bạn cũng có những icon tương tự như vậy. Điều mà Leo muốn khuyên các bạn là hãy bấm vào những cái icon ở bên dưới cần điều khiển ở góc dưới bên tay phải của các bạn. Bởi vì những icon đó, những vị trí đó nó sẽ không bao giờ thay đổi. Còn những icon ở trên đầu của NPC nó sẽ bị thay đổi. Bởi vì mỗi khi mà các bạn teleport trở về city, trở về village thì góc camera của các bạn sẽ nằm ở một hướng khác. Và chỉ cần góc camera của các bạn xoay qua một hướng khác thì khi các bạn lại nói chuyện với NPC, các cái icon ở trên đầu họ sẽ xuất hiện ở một chỗ khác. Ok ha, Leo luôn luôn sử dụng những cái nút, những cái icon ở cái cần điều khiển góc dưới bên tay phải, bởi vì những vị trí đó là những vị trí cực kỳ an toàn. Rồi, sau khi chúng ta bán trân loot thì chúng ta sẽ chạy đến NPC bán sách. Để thực hiện, để ghi hình tốt cái macro này, Leo khuyên là các bạn hãy nên chờ cho NPC bán sách nè, bán crystal, refresh, update lại cái shop của họ, để luôn luôn các bạn luôn luôn ghi nhớ là muốn ghi hình thì mình cần phải có được tất cả những hành động đó để ghi. Cho nên là nếu cái shop chưa được update nè thì các bạn sẽ không biết là bấm cái nút purchase all đó thì sau đó sẽ bấm cái nút buy ở chỗ nào. Nó là như vậy ha. Rồi thì Leo luôn để một khoảng thời gian buffer là từ 3 đến 5 giây trước khi mà Leo nói chuyện với một NPC, vì Leo muốn rằng chắc chắn nhân vật của mình sẽ xuất hiện trước mặt NPC và những cái nút điều khiển được hiện lên, để nếu như giả sử như emulator của các bạn nó bị freeze, nó bị đứng một vài giây, hay là mạng của các bạn bị lag một chút, thì mọi thứ vẫn sẽ diễn ra đúng như những thứ mà mình đã tính toán. Sau đó là những hành động liên quan đến Black Spirit như các bạn cũng biết. Đầu tiên đó là nút đồ. Thì ở cái bước nút đồ này, Leo cũng khuyên các bạn là hãy để một cái gì đó ở trong túi đồ trang bị và để một thứ gì đó ở trong túi đồ trang sức, để các bạn cũng sẽ biết được rằng vị trí cái nút bấm của mình nó nằm ở đâu khi mà các bạn ghi hình Fuse, Crystal và Lightstone. Leo vẫn là câu nói đó, những cái hành động mà chúng ta không biết được khi nào nó dừng như là Fuse Crystal, Fuse Lightstone, hay là những hành động chạy tới NPC như Leo vừa nói lúc nãy, Leo luôn để ra một khoảng thời gian buffer từ 3 đến 5 giây. Sau cùng là học skill book. Không phải sau cùng, gần sau cùng là học skill book. Học skill book này sẽ hơi tốn thời gian hơn một chút, cho nên Leo để buffer thời gian khoảng 10 giây. Các bạn nhớ là cái khoảng thời gian buffer của mình nó sẽ được tính từ lúc mà nhân vật của mình thực hiện xong hành động ha. Tức là khi nào các bạn thấy nhân vật của mình thực hiện xong hành động hoặc một quá trình được thực hiện xong thì các bạn sẽ trừ hao ra khoảng từ 3 đến 5 giây nữa, rồi hãy thực hiện hành động tiếp theo. Sau cùng là cho pet ăn. Rồi, sau cùng là quay lại bãi trend. Thế là xong. Như Leo đã nói,
các bạn chỉ cần bấm vào Order Path, nhân vật của các bạn sẽ tự động chạy lại cái vị trí đã ghi, cái vị trí đã nhớ và bật Auto Combat, thế là xong. Cuối cùng Leo setup cái macro của mình là cho đến khi Leo muốn dừng thì nó mới dừng, và cái khoảng thời gian giữa hai lần là 3.600 giây, tức là 1 tiếng đồng hồ. Điều này có nghĩa là cứ sau mỗi tiếng macro sẽ được thực hiện và mọi thứ sẽ lại được diễn ra như các bạn thấy ở ban đầu của video. Cứ như thế. Để chắc chắn mọi việc được diễn ra suôn sẻ, Leo khuyên các bạn nên để UI Scale, tức là tỷ lệ các cái user interface, những cái giao diện người dùng ở trên màn hình á, ở mức 75 ở trong Convenient, ở trong cái phần setting á. Các bạn vào setting, Convenient và các bạn sẽ thấy UI Scale. Các bạn chuyển từ 100 về 75 để mọi thứ được diễn ra suôn sẻ. Bởi vì nếu như các bạn để 100 á, thì các cái UI đó nó sẽ quá lớn và dẫn đến việc những cái nút nó sẽ bị chồng chéo lên nhau, rất dễ để các bạn bấm nhầm. Tối hôm trước, Leo đã bật cái macro này và để cho nhân vật của mình trend trong suốt 8 tiếng. Và bây giờ Leo sẽ cùng các bạn xem là trong 8 tiếng Leo sẽ có được những thứ gì ha. Đầu tiên, Leo sẽ chụp hình lại 3 thứ mà Leo muốn so sánh. Chúng ta bắt đầu nào. Về phần vũ khí thì Leo không có farm được cái vũ khí cam hoặc đỏ nào cả. Tiền thì tăng lên từ 20 triệu 3 lên 23 triệu, gần 24 triệu. Về phần đá thì Leo fuse được thêm 2 miếng Lightstone tím, không được thêm viên Crystal tím nào cả, được một viên Dark Crystal vàng và rất nhiều Blackstone. Về phần các tiền tệ khác thì là hơn 50 Gold Coin, 60 Boss Stem, hơn 20 Ancient Tablet và rất nhiều điểm Contribution. Thì mỗi lần các bạn hoàn thành một cái Priority quét, một cái nhiệm vụ tuần hoàn á, thì các bạn sẽ được Contribution. Thú vị ha các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ thử nghiên cứu xem là so với Black Spirit Plus thì cái cách farm bằng macro này nó sẽ được so sánh như thế nào ha. Đầu tiên là thời gian farm. Nếu các bạn farm Black Spirit Plus tối đa trong 6 tiếng thì macro có thể farm đến khi nào mà các bạn bị đứt kết nối thì thôi. Black Spirit không thể giúp các bạn mua Crystal, Lightstone và Fuse chúng lên, nhưng mà macro thì có. Black Spirit có thể bán rác kiếm tiền cho các bạn không? Không, nặng túi quá là nghỉ farm đó nha. Nhưng macro thì có. Black Spirit Plus không thể mua và học skill book được, nhưng macro thì có. Black Spirit Plus cũng đâu có tự nuốt Dark Energy được, nhưng macro thì có. Và còn rất nhiều khả năng tùy chỉnh khác của macro tùy theo sự sáng tạo của các bạn nữa cơ. Cho pet ăn này, Black Spirit Plus làm sao được, mỗi lần các bạn vào lại thì đã thấy pet chết đói hết rồi. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, đây là hai điều mà khiến cho Black Spirit Plus tỏ ra rất là ưu việt. Đó là thứ nhất, Leo đã từng thức dậy rất nhiều buổi sáng và cảm thấy vô cùng tụt mood, vô cùng hụt hẫng khi biết rằng game đó nó đã bị disconnect từ lúc nào mình không hề hay biết. Và thế là Leo có một đêm trắng tay. Nhưng các bạn sẽ có 6 tiếng hoàn toàn yên tâm tuyệt đối với Black Spirit Plus, không phải lo lắng bất cứ thứ gì cả. Và một giấc ngủ ngon hay những giờ làm việc thật là hiệu quả. Còn tuyệt vời hơn nữa là khả năng farm khi bảo trì. Cái quái gì mà có thể farm khi bảo trì, đó chính là Black Spirit Plus. Nó sẽ giúp các bạn farm ngay khi mà cả game bảo trì nữa. Mỗi cái đều có cái lợi và cái hại riêng. Tuy cái lợi từ macro mang đến là không hề nhỏ, nhưng cũng như Leo đã chia sẻ với các bạn á, đã có nhiều lần Leo thức dậy với một buổi sáng và nhận ra rằng mình trắng tay, một buổi sáng hoàn toàn tụt mood. Và tùy nhu cầu, nguyện vọng farm và điều kiện của các bạn có thể chọn cho mình một cách. Đối với việc sử dụng macro của emulator, nhớ là macro của emulator ha, thì Leo tin tưởng đây là một cách tuyệt đối an toàn. Bởi vì Pearl Piss đã công nhận, đã cho phép người chơi sử dụng emulator để chơi Black Desert Mobile phiên bản Global, cho nên chúng ta hoàn toàn có quyền sử dụng bất cứ thứ gì của emulator để giúp chúng ta chơi game. Chúng ta không hề sử dụng bất cứ phần mềm thứ ba nào cả, cho nên đây là cách mà Leo cảm thấy là cực kỳ an toàn. Nhưng cực kỳ an toàn ở đây là đi kèm với một rủi ro, đó là các bạn có thể trắng tay sau một đêm dài, thiệt dài, một đêm mộng. Các bạn có thể thấy rằng mình farm được bao nhiêu đồ đỏ, nhưng đến buổi sáng thức dậy các bạn sẽ thấy rằng mình đã bị disconnect từ lúc nào mà mình không hề hay biết.
Ok, đó là những gì Leo muốn chia sẻ về cách sử dụng macro để farm. Và video này Leo chỉ muốn nói về farm thôi. Nói về việc farm kiếm silver thì farm quái là cách mà Leo thường làm cuối cùng ở trong một ngày sau mọi cái hoạt động khác, để nhân vật của mình có thể tự động trend và mình có thể làm những việc khác. Lần gặp nhau tiếp theo, Leo sẽ chia sẻ với các bạn tất cả các cái trick farm silver của Leo ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu như các bạn cảm thấy thích, hãy để lại cho Leo một like, subscribe, đăng ký channel để không bỏ lỡ những video tiếp theo của Leo nhé. Và như đã hứa, chắc chắn lần tiếp theo Leo sẽ gửi đến các bạn toàn bộ những cái mẹo farm silver của mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn một tuần mới làm việc thật vui vẻ.